Xin chào quý vị. Chào mừng quay trở lại kênh Trí Tuệ Phật Học. Đây là series Con đường giải thoát. Bát Chánh Đạo. Tập 8. Sự bình an có thật không? Hay chi là cảm giác? Trong tập trước, chúng ta đã nói về chánh tinh tấn nỗ lực đúng đắn và quân bình trong tụ tập. Thông qua việc ngăn ngừa, đoạn trừ các trạng thái bất thiện và nuôi dưỡng, duy trì các trạng thái thiện, chánh tinh tấn cung cấp năng lượng cần thiết để toàn bộ con đường bát chánh đạo được vận hành bền bỉ. Từ nền tảng này, con đường đi vào chiều sâu nội tâm với chánh niệm và chánh định. Sau khi con đường đạo đức đã được thiết lập và năng lượng tu tập đã được điều chỉnh đúng đắn qua chánh tinh tấn, bát chánh đạo đi vào chiều sâu nội tâm của nó. Đây là nơi con đường không còn được hiểu chủ yếu bằng khái niệm, mà được kinh nghiệm trực tiếp trong từng khoảnh khắc sống. Hai yếu tố cuối cùng của bát chánh đạo, chánh niệm và chánh định, không phải là những thực hành tách rời khỏi đời sống, mà là sự hội tụ của toàn bộ con đường đã được xây dựng từ đầu. Chánh niệm là khả năng biết rõ những gì đang diễn ra trong giây phút hiện tại, một cách trực tiếp, không phán xét và không thêm thật. Khi có chánh niệm, con người không còn bị cuốn đi hoàn toàn bởi dòng suy nghĩ, cảm xúc hay phản ứng tự động. Thay vào đó, tâm bắt đầu có một khoảng dung, một sự tỉnh thức đủ rộng để thấy thân đang làm gì, cảm thọ đang sinh khởi ra sao, và tâm đang vận hành theo chiều hướng nào. Trong giáo lý, Đức Phật chỉ ra rằng chánh niệm được thiết lập trên 4 lĩnh vực: thân, cảm thọ, tâm và các pháp. Điều này không nhằm phân tích phức tạp đời sống nội tâm, mà để giúp con người thấy rõ rằng mọi kinh nghiệm đều có thể trở thành đối tượng của tỉnh thức. Khi bước đi, biết mình đang bước đi. Khi thở, biết rõ hơi thở vào ra. Khi vui, biết là vui. Khi buồn, biết là buồn. Chính sự biết rõ này cắt đứt thói quen đồng hóa bản thân với những gì đang xảy ra. Chánh niệm không phải là cố gắng kiểm soát hay thay đổi kinh nghiệm. Nó là sự hiện diện trọn vẹn với kinh nghiệm như nó đang là. Khi tâm được soi sáng bởi chánh niệm, các trạng thái bất thiện như tham, sân, si không còn dễ dàng vận hành trong bóng tối. Chúng được nhận diện sớm hơn, rõ ràng hơn, và vì vậy mất dần sức chi phối. Đồng thời, các trạng thái thiện có điều kiện được nuôi dưỡng và lớn mạnh. Từ nền tảng chánh niệm, chánh định dần dần được thiết lập. Chánh định là sự nhạc tâm, là khả năng gồm từ tâm một cách vững chãi trên một đối tượng thiện lành, không tán loạn, không phóng dật. Đây không phải là trạng thái mê mờ hay tê liệt, mà là một sự tỉnh táo sâu sắc, ổn định và sáng rõ. Khi tâm định, nó giống như một mặt hồ phẳng lặng, có khả năng phản chiếu sự vật đúng như chúng đang là. Trong bát chánh đạo, chánh định không tồn tại độc lập. Nó được nuôi dưỡng bởi toàn bộ những yếu tố đi trước. Chánh kiến định hướng đúng, chánh tư duy làm trong sạch động cơ, giới hành tạo nền tảng an ổn, và chánh tinh tấn cung cấp năng lượng cần thiết. Khi những điều kiện này hồi đủ, sự định tâm không còn là điều gượng ép, mà trở thành một tiến trình tự nhiên. Chánh niệm và chánh định mở ra khả năng thấy trực tiếp bản chất của các hiện tượng. Thấy sự sinh diệt, thấy tính vô thường, thấy sự không thỏa mãn và không có một cái tôi cố định để bám víu. Đây không phải là những ý tưởng để suy nghĩ, mà là những kinh nghiệm được nhận biết ngay trong dòng vận hành của thân và tâm. Chính tại đây, trí tuệ giải thoát bắt đầu phát sinh. Khi nhìn lại toàn bộ bát chánh đạo, có thể thấy rằng đây không phải là 8 bước roi rạc, mà là một con đường sống động. Trong đó, mọi yếu tố nâng đỡ và làm sâu sắc những yếu tố còn lại. Từ cái thấy đúng, động cơ đúng, lời nói đúng, hành động đúng, cách mưu sinh đúng, nỗ lực đúng, đến tỉnh thức và định tâm đúng, tất cả hợp thành một tiến trình chuyển hóa toàn diện. Bát chánh đạo không hứa hẹn một sự giải thoát tức thì, cũng không đưa ra những giải pháp thần bí. Nó mời gọi con người quay trở lại với chính đời sống này, với từng hơi thở, từng hành động, từng khoảnh khắc tỉnh thức. Con đường ấy không nằm ở đâu xa, mà được mở ra ngay tại đây, trong chính cách ta thấy, nghĩ, nói, làm và sống mỗi ngày. Và khi con đường ấy được đi với sự kiên trì, tỉnh thức và hiểu biết, khổ đau không còn là định mệnh, mà trở thành điều có thể được hiểu, chuyển hóa và chấm dứt.
Đó chính là ý nghĩa sâu xa nhất của con đường giải thoát mà Đức Phật đã chỉ ra. Qua 8 tập vừa rồi, chúng ta đã cùng nhau đi trọn vẹn con đường mà Đức Phật gọi là Bát Chánh Đạo. Không phải như một hệ thống triết học để bàn luận, cũng không phải như một tập hợp các nguyên tắc đạo đức để ghi nhớ, mà như một tiến trình sống động dẫn dắt con người từ cái thấy sai lạc đến cái thấy đúng, từ khổ đau đến khả năng chấm dứt khổ đau. Bát Chánh Đạo cho thấy rằng giải thoát không đến từ một niềm tin mù quáng, cũng không đến từ những nghi thức bên ngoài. Nó bắt đầu từ việc thấy rõ thực tại như nó đang là, rồi từng bước chuyển hóa suy nghĩ, lời nói, hành động, cách mưu sinh, nỗ lực và cuối cùng là toàn bộ đời sống nội tâm. Mọi yếu tố không tồn tại riêng lẻ mà nâng đỡ và làm sâu sắc lẫn nhau, tạo thành một con đường thống nhất và nhất quán. Điều quan trọng nhất mà con đường này gọi mở không phải là câu hỏi tin hay không tin, mà là có thấy và có thực hành hay không. Bởi vì chỉ khi được đem vào đời sống thực tế, Bát Chánh Đạo mới bộc lộ trọn vẹn ý nghĩa của nó. Không phải ở đâu xa, mà ngay trong cách ta thở, cách ta nói, cách ta hành xử và cách ta đối diện với chính mình mỗi ngày. Con đường này không hứa hẹn sự hoàn hảo, cũng không phủ nhận những khó khăn của đời sống. Nhưng nó chỉ ra rằng khổ đau là điều có thể được hiểu, và khi được hiểu một cách đúng đắn, khổ đau có thể được chuyển hóa. Chính sự hiểu biết ấy mở ra một hướng sống khác tỉnh thức hơn, tự do hơn và ít bị chi phối hơn bởi những thói quen cũ. Bát Chánh Đạo, sau cùng, không phải là con đường để trở thành một con người khác, mà là con đường để thấy rõ hơn con người mình đang là. Và từ sự thấy rõ ấy, từng bước buông bỏ những gì không cần thiết, để đời sống trở nên nhẹ nhàng, sáng suốt và an ổn hơn. Xin cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng kênh Trí Tuệ Phật Học. Xin chúc quý vị luôn mạnh khỏe, an nhiên giữa đời thường. Hãy nhấn like và subscribe kênh để không bỏ lỡ những cái nội dung hữu ích tiếp theo nhé.